Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm món bánh khoai mì nướng. Cô mời các bạn cùng theo dõi. Nguyên liệu để làm bánh khoai mì nướng gồm có 1 kg khoai mì, 50 g đậu xanh ngâm mềm nấu chín, 1/3 muỗng cà phê muối, 250 g nước cốt dừa, 230 g đường cát, 35 g bột năng và 1 ống vani. Đầu tiên cô sẽ lột vỏ khoai mì, cắt út nhỏ. Ngâm với lại nước muối pha loãng từ 1 đến 2 giờ. Sau đó xả sạch và dùng máy sinh tố xay nhuyễn. "50 g đậu xanh ngâm mềm, xả sạch và nấu chín. Khoai mì sau khi ngâm với nước muối pha loãng trong khoảng thời gian từ 1 đến 2 giờ, chúng ta sẽ xả sạch để ráo và cho vô máy xay sinh tố xay nhuyễn kèm với nước. Sau đó thì chúng ta sẽ vắt ráo, bỏ nước và chỉ lấy phần xác của mì thôi. Cứ như thế chúng ta sẽ xay cho đến khi hết khoai mì. Nước vắt ra từ củ mì cô sẽ để cho lắng xuống và sau đó mình sẽ gạn lấy cái nước trong đổ đi để lấy phần tinh bột bên dưới. Cô dùng 250 g nước cốt dừa này để xay nhuyễn đậu xanh sau khi đã được nấu chín. Nước của mì đã lắng cạn, cô chắc cái lớp nước ở trên và lấy cái lượng tinh bột bên dưới. Sau đó trộn cái lượng tinh bột này chung với lại củ mì. Cô sẽ dùng khuôn nhôm có đường kính 20 cm. Chúng ta sẽ lót giấy nướng bánh ở bên dưới đáy khuôn và ở thành khuôn.
Bánh được nướng ở nhiệt độ 190 độ cho đến 200 độ C, thời gian nướng khoảng 40 phút. Bánh đã chín vàng. Các bạn quan sát thấy màu bánh rất là đẹp, vàng đều. Bây giờ cô sẽ gỡ bánh ra. Bánh khoai mì nướng đã được làm xong, cô mời các bạn cùng thưởng thức. Bếp nhà cô Mỹ cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong chương trình kế tiếp.